Cái nhân duyên hay nhân quả thì nó có nếu như mà nhìn bằng con mắt của người đời. Nhưng nếu mà thực sự hiện hữu và trọn vẹn, không bị vướng vào tương lai hay quá khứ hay vào các ý niệm, thì lúc này là nhìn vượt trên cái nhìn của nhân quả. Nó khác nhưng mà nó không mâu thuẫn nhau. Hãy để ý xem khi mà chúng ta sử dụng cái thuyết nhân duyên hay nhân quả, nó giúp gì cho việc giác ngộ hay tỉnh biết. Đa số chúng ta sẽ sử dụng nó để làm gì? Để mong chờ đến một cái kết quả tốt đẹp, để lý giải cho một cái gì đó đã qua. Mà thường lý giải như thế là để giúp cho mình chấp nhận được cái thực tại dễ dàng hơn. Nó cũng là cái phương tiện để mình vẫn còn nương tựa vào. Nếu không có những cái lý giải đó, mình không thể chấp nhận được cái đang là. Các bạn cứ thử chiêm nghiệm xem. Mọi lý giải về nhân duyên, về kiếp trước, kiếp sau, về tại ngày hôm qua nó như thế này cho nên hôm nay nó bị như vậy, vì trước là sống thế này nên bây giờ là gia cảnh là như thế kia, nếu bây giờ mà sống như thế về sau sẽ bị thế nọ thế trai. Tất cả những cái giải thích đó đa phần là dùng để người ta tránh không có nhìn được vào thực tế và hiện hữu ở đây. Dọa để cho người ta biết sợ, hoặc là vì người ta mong chờ đến kết quả tốt đẹp mà người ta biết phấn đấu. Thì một là biết sợ, hai là biết phấn đấu. Hai cái đó đều vẫn chưa phải là đến từ sự tình biết, mà nó vẫn là có sự nương tựa. Cho nên nó là tùy với căn cơ, tức là tùy vào cái khả năng lĩnh hội của mỗi người. Ví dụ với trẻ con chưa hiểu được, mình phải nói là con ơi con chọc cái này con sẽ bị cái kia, để nó dừng, nó không làm nữa. Nhưng đến một cái tuổi nào đấy mà nó đã hiểu ra rồi thì phải để cho nó tự khám phá, hoặc là đến cái mức độ mà các bạn làm cái bài tập như vừa rồi, để các bạn nhận ra rằng là ngay cả cái lý thuyết về nhân quả, về nhân duyên cũng phải bị sụp đổ, cũng phải được thực nghiệm một cách nghiêm túc để xem nó có đúng là như thế không, hay chúng ta vẫn đang dựa vào một cái cách lý giải nào đó. Bởi vì chúng ta không chấp nhận được cái thực tại. Nó giống như là vẫn xây ra những cái hòn đảo khác nhau để trú ẩn. Tại sao mà lại là mọi thứ như nó là, chứ không phải là bởi vì nó là cái kia cho nên là nó bị thành cái này, xong rồi nó sẽ bị ra thành cái nọ. Mọi thứ như nó là, tức là như nó bây giờ là, chứ nó không còn cái đằng trước đằng sau. Mình không còn ỷ vào và tìm kiếm để suy diễn ra cái sau nó sẽ là gì, hay là tìm kiếm cái trước đó là cái gì nữa, mà mình chấp nhận trọn vẹn cái đang là. Và đặc biệt là càng đi tìm nguyên nhân và càng lo phòng kết quả thì càng rối, càng đang ở ý niệm. Khi mà mình nhận ra, mình tỉnh ra khỏi tất cả các cái cơn say về suy nghĩ, về tưởng tượng, về hình dung, về lập luận trong lý trí, về phân tích nọ kia, tất cả mọi diễn biến của tâm, mình tỉnh ra khỏi nó, thì mình nhận ra rằng là để mà mình có thể phân tích được nhân quả thì mình phải chui lại vào đó. Thì lúc này mới thấy rất rõ ràng. Nhưng mà đa số, ví dụ như trước đây khi mà mình thực tập thì mình cứ lúc thì mình tỉnh, lúc mình lại mê, mình cứ chân trong chân ngoài, mình cứ đi ra đi vào, nhưng mình không hề biết là mình đi ra rồi mình đi vào. Đến khi mà tỉnh cơn mơ rồi thì thấy rằng là để mà bay được, mình quay lại mơ lại. Khi mà mình trực nghiệm, mình nhận ra cũng giống như là khi các bạn làm các cái bài tập này, có những giây phút các bạn nhận ra như thế thì các bạn sẽ thấy ngay là cái nhận ra đấy là của mình, không phải là ai đấy nói rồi mình tin theo, hay là mình cứ nhắc đi nhắc lại thì nó thành thật, mà là rõ ràng là mình nhận ra. Nhưng đồng thời các bạn cũng sẽ nhận ra những cái điều như thế, hay là những sách vở, các bạn sẽ thấy là bây giờ mình mới là hiểu rất rõ ý của nó. Nhưng mà ví dụ như chẳng hạn là mình sinh ra trong một cái thời không có sách vở, không có ai dạy, không có ai nói cái gì hết chẳng hạn đi, kiểu ai cũng ngủ mơ đi, thì ngay cả cái trực nhận này vẫn là cái mình biết. Như trong cái bài thiền Lý có nói rằng là luật nhân quả là không sai, nhưng nếu như thực sự quan sát tỉnh biết thì chúng ta sẽ không sống ở trong cái sâu chuỗi về trước đây thế này, bây giờ thế này, về sau thế này.
Đó không phải là cái trạng thái mặc định của mình nữa. Mặc định của mình bây giờ đơn giản thế nào, cái gì nó là thì nó là. Nhưng cũng không có nghĩa rằng là mình không thể vận dụng được cái luật nhân quả để trồng cây, để chăm sóc da, để học đàn, để tập gym. Mà ở đây đang là một cái quá trình để các bạn không bị kẹt vào những thứ đã đúc kết, đã học, đã nghe, mà phải thực nghiệm và phải tươi mới với cái mình đang trải nghiệm. Đó mới là, nếu kể cả nói về khoa học thì đấy mới là khoa học đúng nghĩa.